Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Hóng Vlog. Và hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu một series mới, chính là Văn Hóng Piano. Có thể rất nhiều bạn có yêu thích về âm nhạc mà chúng ta không có điều kiện mua sắm những cái thiết bị, đặc biệt là những cái thiết bị piano nó hết sức đặc biệt nha, rẻ phải củ một em, và mua về thì cũng chưa chắc đã biết chơi. Chơi này chúng ta sẽ phải học thanh nhạc rất là khó. Tuy nhiên thì với công nghệ hiện đại hiện nay thì chúng ta vẫn có thể chơi được những chiếc piano này cực kỳ đơn giản chỉ bằng với chiếc máy tính này. Và hãy xem nó như nào nhá. Rồi, sau khi sắm cho mình một chiếc có thể là máy tính xách tay, máy tính bàn, hoặc là các bạn có thể dùng điện thoại thông minh cũng được, hay là smartphone cũng được, chúng ta đều có thể chơi được. Đặc biệt là piano, không chỉ là piano đâu, có thể guitar, sáo, kèn, đàn ca, sáo nhị, món gì cũng chơi được hết. Hết sức đơn giản thôi, các bạn chỉ cần mở trình duyệt lên. Đấy, ví dụ mình lấy cái trình duyệt, trình duyệt Chrome này, các bạn đánh cho mình Virtual. Đây, có thể Virtual Piano này, đó. Rồi, chúng ta search Virtual Piano thì nó sẽ ra một cái list như này. Đây, có rất nhiều. Thực ra cái chủ đề này không phải là mới đâu, có rất nhiều người làm rồi. Nhưng mà đây là một bộ môn mình nghĩ rằng rất nhiều anh em đam mê, dễ chơi và rất là phù hợp với bạn là yêu thích công nghệ. Rồi, chúng ta sẽ vào Virtual Piano này. Ngay trang đầu tiên nhá, virtualpiano.net. Đó. Nó sẽ ra một cái đàn giống như cái đàn lúc mình chơi đoạn đầu ấy. Đó. Nó là như này. Bây giờ các bạn đã có thể chơi được rồi. Đây là một cái đàn gọi là đàn piano ảo. Cái này thì nó chưa có các effect như là cái đàn piano xịn đâu. Piano xịn nó có chỉnh tiếng vang, chỉnh tempo, chỉnh nhịp, chỉnh bass, chỉnh echo các kiểu luôn. Nhưng mà đây là một cái piano basic nhất với 7 nốt. Đó. Đây là 7 nốt ở piano này. Đây, nó sẽ chia thành từng khoang: trầm, cao, bẩm, trung. Đó. Rồi, thì tương ứng với các phím này thì các bạn sẽ ấn ở trên này. Đây, tương ứng các nốt nhạc trên này sẽ là ấn phím. Đó. Mi này, fa, sol, la, si, do. Đấy, thực ra nhạc nó có 7 nốt, ngày nó có 7 tuần, nó có 7 màu sắc, cái gì nó liên quan đến số 7 hết. Fa, sol, la, si, do. Rồi, và cũng lưu ý những người bạn chơi mới chơi thì rất hay bị gặp lỗi là chúng ta đánh không đánh được. Đặc biệt đánh các phím A này, cái phím O này, cái phím E. Tại vì sao? Cái này thì không thể ai trả lời các bạn. Nguyên nhân là do các bạn cài Viki này. Chính là do cái bộ gõ Viki này. Nếu các bạn để bộ gõ Viki hay Uniki hay cái gì đấy thì khi mà chúng ta gõ kiểu như là o thì nó thành chữ O, đúng không? Thành ra khi để phông tiếng Việt đây thì nhiều khi là chúng ta sẽ không đánh được, phím nó sẽ bị câm. Đó. Ví dụ nhá, mình đang để đây này, mình thử cho bạn xem này, để về tiếng Việt này, có chữ O này. Đấy, nó không nhả tiếng luôn. Hay gọi chữ A 2 lần này. Đó, các bạn phải tắt cái này đi này, và để về tiếng Anh thì chúng ta mới gõ được. Đó, hãy lưu ý. Rồi, sau khi mình đã có đàn rồi, bây giờ muốn đánh nhạc thì kiểu như nào? Trước hết là nếu mà học piano chúng ta sẽ phải học nhạc lý, rồi các nốt, các cái khuôn này, nốt đặt như nào, âm trầm, học về tiết tấu, nhịp phách, nó rất nhiều thứ luôn. Nhưng mà các bạn muốn kiểu mì ăn liền, có đàn phát cũng quẩy luôn thì đơn giản thôi. Các bạn hãy bật tiếp trình duyệt lên và các bạn đánh cho mình là Virtual Piano Ship phải kêu nhá. Đây là cái này. Nó chính là sẽ có rất nhiều bài người ta đã phổ từ nhạc lý thành chữ cái, giống kiểu là ngôn ngữ keyboard ấy. Đó. Tiếng Việt chẳng hạn. Rồi, nó sẽ có rất nhiều các cái nhóm này. Đây, ví dụ như đây, mình vào thử một cái bài này nhá. Đấy. Ví dụ như cái bài này là các bạn đánh ở trên bàn phím thì nó sẽ ra rồi. Nhưng mà để cho nó ngầu thì mình có thể làm các clip trên YouTube rồi. Rất nhiều bạn làm content chẳng hạn. Chúng ta sẽ có một cách như này. Đây, có một cách như này. Như mình làm, mình sẽ có một cái đây,
một cái màn hình ở đây, và bên này chúng ta sẽ có một cái màn hình nữa. Chúng ta sẽ tách thành hai cái màn hình. Cái này đơn giản thôi, tách thành hai màn hình đơn giản. Các bạn chỉ cần nối thêm một cái cáp ở đây, nối sang cái màn hình này. Như vậy chúng ta có thể là đánh ở đây. Tại vì khi mình quay video các bạn chỉ nhìn tay thôi, còn mặt các bạn thì sẽ vẫn hướng về đây. Đây, mình có thể đánh thử cho bạn xem một đoạn này nhá. Đây, đánh thử cái đoạn này xem nào. Đây, đánh thử chơi nhá. Chúng ta bấm vào đây, cho to màn hình lên. U I U O U I U O. Từ từ, mới quen đánh nó sẽ rất là khó này. U I U I U O. Rồi, nhìn vào cái bảng code này nhá. Đây. Đây mình sẽ nói qua một chút về cái đoạn code này cho các bạn dễ hiểu. Đây, nó là U I U O cách, U I U O cách, P P P I O I O cách, U gạch O gạch P P P A gạch P P S. Thì nếu mà nó có những khoảng cách như này thì mỗi cái này là một nốt này. U, các bạn gõ sang phím U, gõ phím Y, gõ phím U, gõ phím O, và chúng ta chờ cho nhịp nó hơi xuống thì chúng ta sẽ đánh tiếp. Đó, nó thành một câu rồi. So, U I O U O, đó, cách này này. Còn nếu những đoạn mà nó có cái gạch như này, tức là chúng ta sẽ đánh lướt nhanh nhé, lướt nhanh như này. Đó, từ từ mình bật trên đây. Đó, có những cái ship nó rất là khó đây, mình cho anh xem một số các cái ship nó sẽ rất là phức tạp. Đây, nó sẽ có những cái bài hết rất là phức tạp luôn. Tức là nó có cả chữ hoa này, DS hoa. DS hoa thì đơn giản thôi, các bạn sẽ phải giữ thêm phím shift, hoặc là các bạn ấn thành phím cắt lốt, nó sẽ thành một nốt khác như các bạn. Đó, hoặc là đây nó sẽ có cả những cái combo đánh rất là khiếp, cộng này. Đó, tức là chúng ta sẽ phải nhấn gộp cả hai tay một lúc. Đó, đây, đó. Những cái này nếu bạn nào mới thì chắc là ngay cả mình đánh cái này còn thấy khó lòi mắt ra. Còn nếu anh em nào mới thì có lẽ đây là hai bài mình nghĩ rằng đơn giản và basic nhất, dễ đánh, dễ tầm nhất. Tại vì nó không có những combo phím phức tạp ở đây. Những cái phím này nhìn theo đánh này nó rất đơn giản này. Mình sẽ đánh thử cái bài Right Here, Waiting for Right Here nhá. Cái bài Right Here này. Đánh vẫn bị lệch cái này, đoạn này bị lệch, nó đánh thử lại nha.
đánh mà cũng toát mồ hôi ra này. Đấy, cái ship này đơn giản tại vì nó không có những combo phức tạp. Nhưng mà mới chơi thì cũng sẽ mất thời gian rất là nhiều để tập. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay, và nếu thấy video hay về các bạn nhớ like, subscribe ủng hộ kênh, và xin chúc tất cả các bạn sẽ có những cái giờ phút thật là vui vẻ và giải trí với cái chiếc Virtua Piano này nhá.